tăng trưởng dương với 200 triệu đô la Mỹ, tăng 5% so với tháng 8 năm 2024. Lũy kế xuất khẩu cá tra 8 tháng đầu năm nay sang thị trường đạt hơn 1,4 tỷ đô la Mỹ, tăng trưởng dương 10% so với cùng kỳ năm ngoái. Trong đó, nhiều thị trường trọng điểm tiếp tục đón tin tích cực. Về cơ cấu sản phẩm, filet cá tra đông lạnh vẫn là sản phẩm cá tra chủ lực xuất khẩu Việt Nam. Giá trị xuất khẩu sản phẩm này trong 8 tháng đầu năm 2025 đạt hơn 1,1 tỷ đô la Mỹ, tăng 11% so với cùng kỳ năm ngoái. Trong khi đó, xuất khẩu các sản phẩm cá tra khô và đông lạnh khác thuộc mã HS03 trừ mã HS0304 đạt 246 triệu đô la Mỹ, tăng 2% so với cùng kỳ năm ngoái. Đáng chú ý, sản phẩm chế biến sâu mã HS16 dù chiếm tỷ trọng nhỏ cũng ghi nhận mức tăng trưởng vượt trội trong tháng, thể hiện sự thích ứng của doanh nghiệp với yêu cầu thị trường về sự tiện dụng và đa dạng hóa. Tính đến hết tháng 8 năm 2025, xuất khẩu cá tra giá trị gia tăng đạt 36 triệu đô la Mỹ, tăng 32% so với cùng kỳ năm 2024. Tháng 8 năm 2025, một số thị trường nhập khẩu cá tra có sự suy giảm nhẹ, đặc biệt là Trung Quốc, Hồng Kông giảm 4%, giá trị đạt 55 triệu đô la Mỹ, cho thấy nhu cầu tiêu dùng quốc tế đang có những thay đổi tinh tế, đôi khi là thận trọng. Ngược lại, các thị trường như CPTPP, Brazil và ASEAN tiếp tục duy trì tăng trưởng cao. Tính đến hết tháng 8 năm 2025, xuất khẩu cá tra sang Mỹ đạt 234 triệu đô la Mỹ, tăng 4% so với cùng kỳ và đang được đánh giá khá ổn định. Mặc dù tốc độ tăng trưởng khá khiêm tốn, Mỹ vẫn là thị trường quan trọng nhất về giá trị cao, yêu cầu khắt khe và ảnh hưởng lan tỏa toàn cầu. Việc duy trì được mức tăng trưởng trong bối cảnh thuế quan và rào cản kỹ thuật phức tạp cho thấy cá tra Việt Nam đang củng cố vị thế trong phân khúc chung cao cấp. Đây cũng là động lực để doanh nghiệp tiếp tục đẩy mạnh tiêu chuẩn hóa và xây dựng thương hiệu tại thị trường này. Thưa quý vị, xuất khẩu cá tra sang khối các quốc gia được trợ lực bởi hiệp định CPTPP đạt 242 triệu đô la Mỹ trong 8 tháng đầu năm nay, tăng 36% so với cùng kỳ năm 2024. Nhật Bản, Canada và Mexico là những thị trường quan trọng trong khối với nhu cầu đa dạng từ filet đông lạnh đến sản phẩm chế biến. Hiệu ứng ưu đãi thuế từ FTA một sự thay đổi xu hướng tiêu dùng hướng đến sản phẩm tiện lợi, an toàn đang mở ra cơ hội lớn. CPTPP vì vậy không chỉ là điểm sáng ngắn hạn mà còn là khu vực chiến lược dài hạn cho ngành cá tra Việt Nam. Thị trường ASEAN tiếp tục cho thấy vai trò ngày càng lớn trong bản đồ xuất khẩu cá tra. 8 tháng đầu năm nay, Thái Lan nhập khẩu 52 triệu đô la Mỹ cá tra từ Việt Nam, tăng 31%, trong khi Philippines đạt 26 triệu đô la Mỹ, tăng 30% so với cùng kỳ năm ngoái. Ngoài ra, Malaysia và Singapore cũng duy trì tăng trưởng ổn định với lợi thế gần gũi về địa lý, chi phí logistics thấp và sự tương đồng về khẩu vị. ASEAN đang trở thành vành đai an toàn giúp ngành cá tra Việt Nam giảm bớt phụ thuộc vào các thị trường xa và nhiều rào cản kỹ thuật. Xuất khẩu cá tra sang EU đạt 120 triệu đô la Mỹ trong 8 tháng đầu năm nay, tăng 6% so với cùng kỳ năm ngoái. Dù tốc độ tăng chưa cao, nhưng EU là thị trường có giá trị và sức lan tỏa về mặt thương hiệu, nhu cầu ổn định đối với filet cá tra tiêu chuẩn cao, đặc biệt tại Đức, Hà Lan, Tây Ban Nha, cho thấy tiềm năng củng cố lâu dài. Tuy nhiên, để khai thác tối đa, ngành cần chú trọng hơn vào chứng nhận bền vững, truy xuất nguồn gốc và xu hướng tiêu dùng xanh, những tiêu chí ngày càng khắt khe của EU. Kính thưa quý vị, kết quả xuất khẩu cá tra 8 tháng đầu năm 2025 cho thấy xuất khẩu cá tra đang duy trì đạt phục hồi vững chắc nhưng không đồng đều giữa các thị trường. Trong khi Trung Quốc và Hồng Kông chững lại, CPTPP, ASEAN và Brazil trở thành động lực mới, Mỹ và EU tiếp tục là trụ cột ổn định. Điều này phản ánh xu hướng rõ ràng, cá tra Việt Nam đang từng bước tái định vị trong dòng chảy thương mại toàn cầu bằng cách đa dạng hóa thị trường, gia tăng chế biến sâu và củng cố thương hiệu tại các phân khúc giá trị cao. Trên đây là bản tin nhận định thị trường thương mại thủy sản Việt Nam của Vasep. Xin cảm ơn quý vị đã chú ý theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.